những song giúp chữa lành tâm trạng của bạn mà sau khi chữa xong là sang chấn tâm lý luôn, đặc biệt là song cuối. Gặp nhau rồi thật khó lìa xa, bao tâm sự còn đang dang dở. Tình ta mênh mông như biển trời, nhưng chí chàng còn rộng lớn hơn. Kiếp này đôi ta không duyên phận, đành lặng lẽ chúc chàng bình an. Đã mấy lần trăng tròn trăng khuyết, ta ra đi để lại những vấn vương. Thông minh có hạn mà thủ đoạn vô biên, mưu hèn kế bẩn, ăn mặn đái khai, học lớp 2 khai lớp 9. Ok, bụng bự đít đeo, củ cải treo lòng thòng, kiêu ngạo ngu lâu dốt bệnh, khó đào tạo phản quốc hèn với giặc. Cạc chim 2 cái 5 2 cái 6 ơi! Ơi! Bỏ áo học sinh, mặc áo cưới, gác lại việc học, về chăm đi con mẹ, đang yên đang lành, người yêu cũ hỏi em dạo này ổn không? Ổn vãi lồn chứ sao không? Quen mày mới là không ổn, đéo hiểu người nước nào mà quốc kỳ đỏ chót. Kiếp trước chắc tao cũng làm nhiều công quả, làm phúc tích đức mới gặp được thằng như mày. Đéo hiểu dạo này anh sống sao? Cầu cho anh tiêu chảy mỗi ngày, cầu cho anh yêu ai cũng bị chát. Em xin được vận dụng luật hấp dẫn để mong mọi thứ đến với anh là hiện thực. Cảm ơn anh đã đến bên đời và ỉa một cục cứt thối vãi lồn để mất công em phải tự do. Bố nội ở ngoài mày nằm trong đó thì mày cầm điện thoại mày bắt hoài à? Hả? Mày bắt từ sáng tới chiều tới khuya, chưa đã chưa vừa bụng mày hay gì? Trăm công ngàn việc mà toàn tao không à? Tao là con ở tao mặn hết, bởi vì bây đâu có mặn chi, mặn chi cho cực. Ngồi đó bắt đi gọn ở té cơm té nước đồ ra cho mày ăn mày uống, bởi vì con với cái chữ nói sao chữ? Bố nội ở